Trước mắt bạn đang là Asus TV470E dòng cảm ứng. Đây là cái con Philips RAM được hàng chết này, không cho nâng cấp nhé. Đối với con này thì mình chỉ có thể thay thế được ổ cứng SSD này thôi. RAM 4GB là xong rồi đó. Không nâng cấp được. USB cấp màn hình, CPU mà chắc có là webcam quá, card wifi, loa, pin, touchpad. Không hề nâng cấp được.